9 giây đi được, qua đây phanh đi. Nếu ra chỗ này nó cho nhiều giây thế nhỉ? Giảm bẫy đi không ta? Người ta đi cả đấy. Mọi lần đi qua đây là thấy 20 mấy giây, thấy 6 mấy giây nghi ghê. Đang 30 giây phát sát về đèn đỏ. Mình cam mình phải check ngay, lưu lại ngay không? Mình nữa đấy. Đấy đúng rồi đấy. Ngoài ao. Ngoài chỉ đâu à? Đấy là thôi. Mới còn 4 mấy rồi, sang đến 4 mấy đèn đỏ đâu. Vừa mới thấy mà đấy, 36 đây, 37 giây đèn xanh đấy. Đấy, sang đèn vàng luôn. Mình đã thấy nghi rồi. Ông check lại cam cái này cho. Chứ gì nữa, lúc nãy vừa 3 mấy thì sang đèn đỏ luôn nha. Đấy, bên này nó 3 mấy đèn xanh chuyển sang đèn đỏ này. Đèn đó mới mất dậy, mình phải lưu lại ngay, mấy nữa vớ vẩn ăn thuật nguội.